Chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking, món chay ngon dễ làm. Đây là cái món nấm đùi gà kho tiêu nè nghe các bạn. Bạn thấy không? Thấy rất là hấp dẫn luôn. Cái đùi gà thì nó dai dai ha. Nó dai dai, nó ngọt ngọt các bạn. Cái món này cái vị của nó hơi mặn mặn ha, ngọt ngọt. Chấm với rau rất là bắt luôn các bạn. Nguyên liệu thì rất là đơn giản, dễ tìm ở các chợ ha. Các bạn thấy hấp dẫn không? Sẽ xoay một vòng cho các bạn xem nó như thế nào nha. Giờ các bạn muốn biết mình làm cái món nấm đùi gà kho tiêu này như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Đây là cái phần nguyên liệu nè các bạn. Trước tiên mình sẽ có đây là 2 cây nấm đùi gà ha. 2 cây nấm đùi gà, mình mua cái dạng cây nấm này là nấm chung á các bạn, nó không có lớn quá và nó không có nhỏ quá nha. Ở chợ nó vẫn có những cái cây nấm nhỏ các bạn, những cây nấm mini á ha. Đó thì mình mua 2 cây nấm này đó là 200g. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là 2 cọng hành. Các bạn nào mà không có các bạn nào thuần chay thì không có ăn hành thì các bạn sử dụng hành bô rô nha. Thì tiếp theo đó sẽ là một trái ớt tươi ha. Đấy là cái gia vị. Tiếp theo là các bạn, đây là nêm chay ha, đường và nước mắm chay. Thì cuối cùng nó sẽ không thể đó là tiêu. Thì sẽ quay tổng hợp lại cho các bạn xem nó nào ha. Bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Rồi trước tiên thì chúng ta sẽ xắt những cái cây nấm này ra nha các bạn. Các bạn, cây nấm này nó to cho nên hơi nhỏ, hơi to cho nên chúng ta sẽ cắt làm đôi. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cắt nó ra nữa các bạn. Mình sẽ xắt nhỏ nó ra, hoặc là các bạn có thể xắt như thế nào thì tùy ý của các bạn. Mình đó thì mình thích xắt nhỏ nhỏ như thế này nè các bạn, lát nữa mình kho nó sẽ thấm gia vị hơn ha. Các bạn xắt những cái miếng nhỏ nhỏ bằng ngón tay nha các bạn. Các bạn xắt như vậy cho đến hết 2 cái cây nấm của mình nha. Các bạn có thể xắt tròn nè, xắt dài thì tùy ý của các bạn. Cái cây nấm thứ hai mình cũng xắt giống như vậy luôn các bạn. Đó, các bạn thấy không? Xắt cái miếng bằng ngón tay vậy đó các bạn. Giờ đây thì mình cũng đã xắt cái phần nấm đùi gà này xong rồi nè các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ cho xắt hành ha. Mình sẽ lấy 2 cọng hành, mình đập gập cái gốc trước các bạn. Mình xắt hành lát nữa mình khử cho nó thơm ha. Cái gốc hành thì các bạn xắt thật nhỏ ra cho mình nè. Các bạn xắt nhuyễn á, một lát mình khử nó sẽ thơm hơn ha. Xắt xong thì mình sẽ để qua một bên. Còn cái phần lá thì chúng ta sẽ cắt nhỏ ra các bạn. Các bạn xắt cho nó vừa thôi ha, đừng có quá nhuyễn và cũng đừng có quá lớn. Để một lát nữa mình sẽ để lên trên ha. Bây giờ hành thì mình đã xắt xong rồi đó các bạn. Kế tiếp thì chúng ta sẽ đi pha cái nước sốt đó để chúng ta kho nha. Trước tiên thì mình sẽ cho nấm hạt nêm chay ha, và một muỗng rưỡi đường. Kế tiếp đó là tiêu thì mình sẽ cho nửa muỗng. Kế tiếp đó sẽ là nước mắm nha các bạn, mình sẽ cho 5 muỗng nước mắm chay. Đó, các bạn sẽ quậy nó lên cho nó đều tất cả các gia vị nha. Kế tiếp thì chúng ta sẽ cho cái phần tương cà ha. Hồi nãy mình quên giới thiệu với các bạn đó là có tương cà và một ít nước tương á các bạn. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng nước tương thôi ha. Các bạn sẽ quậy cho nó tan lên ha. Thì kế tiếp thì chúng ta sẽ bắt cái chảo lên, cho nó chảo nóng thì chúng ta sẽ cho dầu lên nha các bạn. Đó, các bạn thấy không? Dầu của mình nó đã nóng lên rồi đó. Đó, các bạn thấy nó bắn tim lên chưa?
thì chúng ta sẽ cho hành vô khử trước ha các bạn, cho gốc hành vô khử trước để cho hành mình nó thơm ha. Đó, các bạn thấy hành của vàng thì bây giờ hành của mình nó cũng đã thơm rồi này các bạn, nó cũng đã vàng rồi. Bây giờ mình sẽ cho cái phần nấm đùi gà vô mình kho trước nha. Mình có bạn xào trước, xào sơ cho nó chín khoảng 3 phần vậy đó các bạn. Rồi chúng ta mới để cái phần nước sốt đó vô. Các bạn nhớ đảo đều nữa nha, để cho những cái nấm đùi gà mình nó sẽ thấm đều với dầu ha. Bây giờ nấm đùi gà mình nó đã chín được 3 phần rồi đó các bạn. Giờ chúng ta sẽ cho cái phần nước sốt này vô nha. Đó. Các bạn cho nước sốt vô rồi thì các bạn đảo sơ nữa ha. Nước nó còn hơi ít đó các bạn. Giờ chúng ta sẽ cho nước lọc thêm nha. Chúng ta sẽ cho 5 muỗng canh nước lọc các bạn, 5 muỗng súp đó các bạn. Nước lọc vô thêm ha, để cho các bạn nấm, lát nữa mình nấu cái phần nấm của mình nó sẽ chín mềm hơn ha. Thì các bạn kho như thế thì kho 15 phút cho mình nha, cho nên cái nấm của mình nó sẽ chín mềm hơn ha, và nó lát nữa nó tí cái nước nó sẽ ngọt hơn đó các bạn. Mình kho một lát thì mình sẽ nêm lại nha các bạn. Bây giờ cái màu của nó như thế này thì nó cũng đã được, nhưng mà mình muốn cái màu nó đậm hơn ha, thì chúng ta sẽ cho tương cà vô thêm các bạn. Mình sẽ cho thêm 1 muỗng tương cà nữa cho cái màu nó đậm đà hơn ha, các bạn thấy nó hấp dẫn hơn. Bạn thấy không? Nó lên một cái, mình để tương cà vô là nó sẽ đậm hơn đó các bạn. Rồi bây giờ cái chảo nấm rượu gà mình kho nãy giờ thì nó cũng đã được 5 phút rồi đó các bạn. Các bạn thấy nó sôi lên ha, nó xóc nước xuống là bớt rồi đó các bạn. Các bạn nêm lại coi nó như thế nào nha. Bây giờ nó hơi lạt cho nên mình sẽ cho thêm là nước mắm nha các bạn. Cho thêm 1 muỗng, 2 muỗng nước mắm nữa. Chúng ta sẽ cho thêm 3 muỗng nước mắm nữa các bạn, cho nó vừa ăn hơn ha, cho nó hơi mặn mặn đó các bạn. Các bạn thấy không? Rất là hấp dẫn luôn. Gì thì của mình nó đã vừa, khẩu vị của mình đã vừa, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Giờ các bạn thấy không? Nó lên một cái màu rất là đẹp luôn. Các bạn kho thêm 5 phút nữa ha, cho cái phần chín nấm của mình nó chín hẳn luôn nha các bạn. Với lại nước nó sẽ sắc xuống thêm một ít nữa ha. Chảo nấm đùi gà mình kho tiêu bây giờ thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Nó sánh lại rồi ha, các bạn thấy ha, nó kẹo nước lại vậy đó. Giờ mình sẽ gắp tiêu lên nha các bạn. Rồi, kế tiếp thì chúng ta sẽ gắp hành lên. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp ha. Rồi bây giờ cái món nấm đùi gà của mình kho tiêu giờ thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn ha. Các bạn mà muốn ăn cay hơn nữa thì các bạn có thể cắt ớt để lên nha. Rồi bây giờ cuối cùng thì mình sẽ cắt ớt để lên để chúng ta trang trí cho nó đẹp mắt hơn ha. Và nó cũng có một cái vị hơi cay cay nữa các bạn. Cay cay của tiêu ha, cay cay của ớt nữa ha, mùi thơm của hành ha.
Nấm thì nó hơi ngọt ngọt rồi các bạn, nó ngọt ha, nó dai ha, nó hơi mặn mặn nè. Chúng ta ăn với rau luộc á, là những cái món mà như luộc đồ ăn rất là ngon nha các bạn. Giờ thì cái món nấm đùi gà mình kho tiêu giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.